Chào mừng các bạn đến với kênh hướng dẫn móc len của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc chiếc áo crop top kiểu như thế này nha. Các bạn ơi, hãy cho mình một tim và một follow để mình có động lực ra nhiều video hơn nha. Để móc được chiếc áo này, mình dùng 6 màu len. Màu xanh lá chủ đạo thì mình dùng gần hết 3 cuộn 50g. Còn các màu còn lại mỗi cuộn mình dùng một ít thôi các bạn. Màu trắng mình dùng để viền áo nữa nên mình dùng hết 30g. Mình dùng kim móc 3.mm cho miêu cô tông 50g vì mình đang sẵn có len này nên mình dùng luôn. Bạn nào thích màu sáng hơn, tông pastel với là len chất lượng hơn thì mình có thể dùng Susan hoặc là Baby Yarn nha. Mình để đây cho các bạn tham khảo nè. Tiếp theo mình cùng tìm hiểu sơ các mũi móc cơ bản trong chart hình này nha. Chấm tròn đen này là điểm bắt đầu nha các bạn. Hình tròn dẹp như hạt gạo là mũi bính. Bao nhiêu hạt gạo là bấy nhiêu mũi bính. Tiếp tục ký hiệu chữ T có một gạch ở giữa là mũi kép đơn. Mình thấy hầu hết á, trong chart hình này mình đều dùng mũi kép đơn là chủ yếu. Tiếp theo chữ T có 2 gạch là mũi kép đôi, còn chữ X là mũi đơn. Hầu hết các ký hiệu móc này mình có hướng dẫn các bạn ở clip riêng rồi á. Bây giờ mình vô phần chính ha. Chiếc áo này mình có 3 phần mặt lưng và 2 mặt trước. Để móc được chiếc áo này, mình lấy số đo chuẩn là số đo vòng mồ. Mặt lưng sẽ bằng 1/2 số đo vòng mồ. Mặt trước trái và phải thì bằng 1/4 số đo vòng một hoặc là 1/2 của mặt lưng nha các bạn. Còn bạn nào mà mình mang áo size S hoặc XS hoặc là mình móc cho mấy bé nhỏ thì mình móc y chang trong cái chart hình này luôn nha. Đầu tiên là mình sẽ móc mặc áo ở phía trước. Các bạn thấy ở đây mình có 5 bính thì mình sẽ lên 5 bính, nhưng mình chỉ lên 4 bính thôi. Sau khi lên 4 bính, mình tiếp tục móc mũi kép đôi vào chân bính đầu tiên. Còn lý do vì sao tí nữa mình sẽ nói cho các bạn nha. Tiếp theo mình lại lên tiếp tục là 4 bính. Sau đó mình móc mũi kép đôi vào chân bính đầu tiên của dây 4 bính. Để móc được hàng đầu tiên, các bạn tạo cho mình một nút thắt. Mình đẩy sợi len từ phía trên xuống, mình đưa kim qua lấy len tạo nút thắt. Như mình phân tích mới nãy, mình lên 4 bính, mình vòng kim, lấy len kéo qua vòng trên kim nè, được một bính, tiếp tục lấy len kéo qua vòng trên kim, bính thứ 2, bính thứ 3, bính thứ 4. Tiếp theo mình móc mũi kép đôi vào chân bính đầu tiên, mình vòng 2 vòng len trên kim. Tại chân bính đầu tiên này các bạn, mình đâm kim qua, lấy len lên. Trên kim mình có 4 vòng len, mình kéo qua 2 vòng đầu tiên. Tiếp tục mình kéo qua 2 vòng thứ 2. Và mình kéo qua 2 vòng còn lại. Rồi bây giờ mình đếm lại nha. 1, 2, 3, 4 bính. Chân mũi kép đôi mình vừa móc đó các bạn, mình được tính là một chân luôn nha. Vậy là đủ 5 bính rồi đó. Rồi bây giờ mình lặp lại cụm vừa rồi nha. Đầu tiên là mình lên 4 bính. Tiếp theo là mình móc mũi kép đôi vào chân đầu tiên. Đây, chân bính đầu tiên của cái hàng 4 bính này các bạn. Mũi kép đôi thì mình vòng 2 vòng len trên kim ha. Rồi mình đâm vào chân lấy len lên. Mình kéo qua 2 vòng đầu tiên nè. Rồi mình kéo qua 2 vòng tiếp theo. Còn 2 vòng còn lại mình kéo qua một lần nữa. Các bạn cứ lặp lại cụm như vậy cho đến khi đạt được độ dài của 1/4 vòng 1 nha. Tại vì mình móc mặt trước mà. Còn bạn nào mà mang áo size S, XS hoặc là móc cho em bé như mới nãy mình nói á, thì mình móc y chang trong chart hình nha. Trong chart hình mình đếm là 9 cụm thì các bạn lặp lại cho mình đủ 9 cụm. Mình gặp lại các bạn sau khi móc xong hàng này nha. Đến hàng 2 mình vẫn dùng len màu trắng ha. Tại vì ở đây nó không có đổi màu nè. Mình đếm có 4 hạt gạo thì mình sẽ lên 4 mũi bính. Tiếp theo là mình sẽ bỏ qua 2 chân ở dây bính phía dưới á, và mình móc vào chân thứ 3 cụm mũi kép đơn, lên một bính và mũi kép đơn trung chân các bạn nha. Tiếp tục là mình lên 2 bính nè, mình bỏ qua 4 bính và mình móc vào chân thứ 3 cụm mũi kép đơn, lên một bính và mũi kép đơn trung chân. Rồi bây giờ mình lên 4 bính nha. 1, 2, 3 và 4. Đây là dây 5 bính nha. Đó, mình sẽ móc vào phía dây 5 bính nè. Mình đừng có nhầm vào thân của mũi kép đôi vừa rồi nha. Như mình phân tích mới nãy, mình bỏ qua 2 chân này các bạn. Chân đầu tiên, chân thứ 2, mình móc vào chân thứ 3. Mình để hướng đẩy cho các bạn dễ nhìn thôi. Rồi bây giờ các bạn xoay lên lại giúp mình. Đây, mình sẽ móc theo hướng này ha. Một mũi kép đơn nè, vòng len trên kim, đâm vào chân, lấy len qua, mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên. Tiếp tục mình kéo qua 2 vòng còn lại. Sau đó lên một bính. Tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một mũi kép đơn thứ 2. Sau đó mình lên 2 bính. Mình tiếp tục bỏ qua 4 chân. 1 chân, 2 chân, 3, 4.
móc vào chân kế bên nha các bạn. Cái này cũng dễ xác định nè các bạn. Mình có dây 5 bính thì mình sẽ móc vào bính thứ 3 của dây 5 bính nha. Bây giờ mình móc cụm mũi kép đơn đầu tiên lên một bính, tiếp tục tại chân đó mũi kép đơn thứ 2 lên 2 bính, rồi mình lặp lại là mình bỏ qua 4 chân, móc vào chân tiếp theo cụm vừa rồi, tức là một mũi kép đơn lên một bính, một mũi kép đơn lên 2 bính. Mình cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cụm cuối hàng, mình thay vì lên 2 bính thì mình lên một bính thôi, rồi mình móc vào chân cuối cùng một mũi kép đơn. Mình thực hiện 1/2 mũi kép thôi, tức là kéo qua 2 vòng đầu tiên. Thay vì mình kéo qua 2 vòng tiếp theo như bình thường thì mình bắt đầu đổi màu ở bước này cho hàng thứ 3 nha các bạn. Mình đưa len vào, kéo len qua 2 vòng len trên kim này các bạn. Vậy là mình đã đổi màu thành công. Ở trong chart hình á, các bạn cũng thấy cứ 2 hàng là mình sẽ đổi màu một lần ha. Rồi đến hàng thứ 3 mình sẽ lên 3 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống đầu tiên của một bính ở phía dưới, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Các bạn giấu sợi len song song giúp mình nha, để tí nữa được một đoạn dài thì mình cắt đi. Tiếp tục tại khoảng trống của chân một bính phía dưới, mình cũng móc vào 2 mũi kép đơn chung chân. Khi mình móc được một đoạn thì mình bắt đầu cắt len của hàng trước đi nha các bạn. Các khoảng trống tiếp theo, khoảng trống 2 bính, khoảng trống 1 bính, mình đều móc vào 2 mũi kép đơn chung chân nha. Đến cuối hàng mình còn một khoảng trống của dây bính, mình móc vào đây 3 mũi kép đơn chung chân, hoặc mình móc vào 2 mũi kép đơn chung chân thôi, mũi kép đơn còn lại mình sẽ móc vào dây bính thứ 3 nha. Đến hàng 4 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống giữa 2 mũi kép chung chân này với 2 mũi kép chung chân bên kia, đây nè các bạn, khoảng trống này nha. Đây, cứ cách 2 chân kép là mình có một khoảng trống, thì mình sẽ móc vào khoảng trống đó một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính. Rồi khoảng trống thứ 2 là khoảng trống giữa 2 chân kép bên này với 2 chân kép bên kia, mình lại móc vào một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính. Đó, hàng này á, mình lặp lại cụm như vậy nha các bạn. Cứ mỗi khoảng trống mình móc vào một mũi kép đơn và lên một bính. Mình lặp lại cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng sau khi móc một mũi kép đơn vào khoảng trống cuối cùng, mình tiếp tục lên một bính. Tại dây 3 bính các bạn móc vào cho mình một mũi kép đơn nữa nha. Sau khi thực hiện 1/2 mũi kép đơn, mình bắt đầu đổi màu cho hàng 5. Mình lấy len kéo qua 2 vòng len trên kim. Vậy là mình đã kết thúc xong mũi kép của hàng thứ 4 rồi các bạn. Đến hàng thứ 5, mình lên một bính, xoay lên lại. Lúc này các bạn cột 2 sợi dây này lại giúp mình nha, mình siết chặt lại. Tại vì bây giờ thực hiện các họa tiết khác mình không có giấu len được nữa, nên mình cột lại cho nó chắc nha. Khúc đó mình quen quay nên mình lấy một đoạn nhỏ của đoạn khác mình ghép vô nè. Nhưng mà các bạn cứ cột y chang như vậy nha. Tiếp theo tại chân mình vừa lên một bính đó các bạn, đây nha, các bạn sẽ móc vào cho mình một mũi đơn. Mình đâm kim qua, lấy len lên, trên kim có 2 vòng len, mình lấy len kéo qua 2 vòng, mình được một mũi đơn. Tiếp tục tại khoảng trống mình móc vào một mũi đơn. Tiếp theo mình lên 6 bính, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mình bỏ qua chân kép thứ nhất, chân kép thứ hai, mình móc vào chân kép thứ 3 một mũi đơn. Tiếp theo mình lên 4 bính, 1, 2, 3, 4. Đến đoạn này mình bỏ qua chân kép đầu tiên, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Tiếp theo mình lên 6 bính. Đến đoạn này mình bỏ qua chân kép đầu tiên, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Các chân tiếp theo các bạn lặp lại, mình lên 4 bính, bỏ qua chân kép đầu tiên, móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Tiếp tục lên 6 bính, bỏ qua chân kép đầu tiên, móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Khi còn chân kép cuối mình lên 6 bính. Mình bỏ qua chân kép, mình móc vào dây bính một mũi đơn nha các bạn. Ở đây là dây 4 bính thì mình móc vào chân thứ 3 nè. Đến hàng 6 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Ở trong chart hình các bạn thấy tại dây 6 bính này mình có một cụm thì mình sẽ móc vào khoảng trống nha. Các bạn thấy là những cái cụm đó mình không có móc vào những cái chân cụ thể thì mình sẽ móc vào khoảng trống. Cụm này gồm có 4 mũi kép đơn, 1, 2, 3, 4. Tiếp tục lên 2 bính. Tiếp tục mình móc thêm 4 mũi kép đơn nữa tại khoảng trống đó. Đến khoảng trống của dây 4 bính, mình móc vào một mũi đơn.
Vậy hàng này mình có cụm tại dây 6 bính mình móc 4 mũi kép đơn, 2 bính 4 mũi kép đơn. Đến dây 4 bính mình móc vào 1 mũi đơn ha. Mình cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng, tại mũi đơn đầu tiên mình sẽ móc vào 1 mũi kép đơn. Sau khi móc 1/2 mũi kép đơn, mình tiếp tục đổi màu len cho hàng thứ 7 nha các bạn. Mình kéo qua 2 vòng len trên kim, mình đã móc xong mũi kép đơn cho hàng thứ 6. Đến hàng thứ 7 mình lên 6 bính. Xoay len lại, mình cột 2 sợi len thừa lại với nhau cho chặt nha các bạn. Sau đó mình cắt len đi. Sau khi lên 6 bính, tại khoảng trống của 2 bính ở hàng trước mình sẽ móc vào 1 mũi đơn. Tiếp tục mình lên 3 bính, tại mũi đơn của hàng trước, đây nè các bạn, mình sẽ móc vào 1 mũi kép đơn. Tiếp tục lên 3 bính, mình lặp lại tại khoảng trống 2 bính của hàng trước, mình móc vào 1 mũi đơn. Hàng này mình lặp lại lên 3 bính, tại chân mũi đơn thì mình sẽ móc vào 1 mũi kép đơn. Tiếp tục lên 3 bính, tại khoảng trống 2 bính thì mình sẽ móc vào 1 mũi đơn. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng, sau khi mình móc xong 1 mũi đơn rồi các bạn, mình tiếp tục mình lên 3 bính, tại dây bính của hàng trước mình móc vào 1 mũi kép đơn. Đến hàng 8 mình lên 4 bính, xoay lên lại, khoảng trống dây 3 bính mình móc vào 1 mũi kép đơn. Tiếp tục lên 1 bính, tại mũi đơn mình móc vào 1 mũi kép đơn. Tiếp tục lên 1 bính, tại khoảng trống mình móc vào 1 mũi kép đơn. Lại lên 1 bính, tại mũi kép mình móc vào 1 mũi kép đơn. Đó, các bạn cứ lặp lại cho mình ha. Cứ lên 1 bính, tại khoảng trống 1 mũi kép, lên 1 bính, mũi đơn 1 kép, lên 1 bính, khoảng trống 1 mũi kép, lên 1 bính, mũi kép tại chân kép. Đến cuối hàng, bính thứ tư của dây 6 bính, mình sẽ móc vào 1 mũi kép đơn, hoặc các bạn có thể móc vào khoảng trống 1 mũi kép đơn cũng được. Đến 1/2 mũi kép đơn, mình bắt đầu đổi màu cho hàng tiếp theo. Mình lấy len qua, kéo qua 2 vòng len, vậy là mình đã xong mũi kép đơn cho hàng vừa rồi nhé. Đến hàng thứ 9, mình lên 3 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống 1 bính ở phía dưới, mình móc vào 1 mũi kép đơn. Các bạn nhớ len giúp mình luôn nha. Khoảng trống của 1 bính tiếp theo, mình cũng móc vào 2 mũi kép đơn chung chân. Hàng chính này rất là dễ luôn các bạn. Cứ mỗi khoảng trống của 1 bính ở phía dưới thì mình móc vào 2 mũi kép đơn chung chân nha. Mình lặp lại cho đến cuối hàng nè. Khoảng trống cuối hàng mình cũng móc vào 2 mũi kép đơn này các bạn. Rồi đến hàng 10, mình lên 4 bính, xoay lên lại. Hàng 10 này mình lặp lại giống hàng 4, cứ cắt 2 mũi kép là mình có một khoảng trống, thì mình cứ móc vào khoảng trống này 1 mũi kép đơn, rồi mình lên 1 bính. Tiếp tục khoảng trống tiếp theo mình móc vào 1 mũi kép đơn, tiếp tục là lên 1 bính. Mình cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng mình lên 1 bính nè, rồi tại dây bính các bạn móc vào cho mình 1 mũi kép đơn. Được 1/2 mũi kép đơn, mình bắt đầu đổi màu len cho hàng 11 và hàng 12. Hàng 11 mình sẽ lặp lại giống hàng 5, hàng 12 mình lặp lại giống hàng 6. Cuối hàng 12 mình đổi màu cho hàng 13 và hàng 14. Hàng 13 mình lặp lại giống hàng 7, hàng 14 mình lặp lại giống hàng 8. Cuối hàng 14 mình tiếp tục đổi màu cho hàng 15 và hàng 16. Hàng 15 mình lặp lại giống hàng 9, hàng 16 mình lặp lại giống hàng 10. Cuối hàng 16 mình tiếp tục đổi màu cho hàng 17 và hàng 18. Hàng 17 mình sẽ móc giống hàng thứ 9, còn hàng 18 là hàng giảm. Mình gặp lại các bạn sau khi móc xong hàng thứ 17 nha. Tiếp theo hàng 18 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Đầu hàng mình lặp lại giống hàng 16 ở phía dưới nha các bạn, tức là khoảng trống ở giữa 2 mũi kép đơn. Mình móc vào 1 mũi kép đơn, lên 1 bính, tiếp tục bỏ qua 2 mũi kép đơn này, mình móc vào khoảng trống 1 mũi kép đơn, lên 1 bính. Các bạn cứ lặp lại cho đến còn 2 khoảng trống ở cuối hàng nha. Đến cuối hàng mình còn 2 cụm 2 mũi kép đơn chung chân này các bạn, với là 1 dây bính thì mình sẽ giảm 3 chân đó thành 1 nha. Ở đây mình vẫn lên 1 bính nè, tiếp tục mình vòng 1 len trên kim, tại khoảng trống mình lấy len qua, mình kéo qua 2 vòng đầu tiên, tiếp tục vòng 1 len trên kim, tại khoảng trống thứ 2 mình lấy len qua, mình lấy len kéo qua 2 vòng đầu tiên, tiếp tục vòng 1 len trên kim, tại chân bính mình lấy len kéo qua 2 vòng đầu tiên. Trên kim mình có 4 vòng len này các bạn, thì mình sẽ kéo qua hết 4 vòng len này nha, để mình giảm 3 chân này thành 1. Nhưng đến hàng 19 mình bắt đầu đổi len, nên tại khúc này mình không kéo qua liền ha, mình đổi len qua mình mới kéo qua để mình chụm 3 chân thành 1 này các bạn. Đến hàng 19 mình lên 1 bính, xoay lên lại, tại chân vừa lên bính mình móc vào 1 mũi đơn. Tiếp theo
theo mình lên 4 bính, 1, 2, 3, 4. Mình bỏ qua chân kép đầu tiên, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Tiếp tục mình lên 6 bính. Mình cũng bỏ qua chân mũi kép đầu tiên, mình móc vào chân mũi kép thứ hai một mũi đơn. Các chân tiếp theo các bạn lặp lại xen kẽ, lên 4 bính, bỏ qua một chân kép thứ hai một mũi đơn. Tiếp tục lên 6 bính, bỏ qua một chân kép, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Đến cuối hàng mình còn 3 chân kép này các bạn. Thay vì mình bỏ qua chân đầu tiên móc vào chân thứ hai thì mình sẽ bỏ qua 2 chân, mình móc vào chân thứ ba nha các bạn. Sau khi lên 6 bính, mình móc vào chân thứ ba một mũi đơn. Khoảng trống của dây bính mình cũng móc vào một mũi đơn. Đến hàng 20 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống dây 6 bính mình móc cụm 4 mũi kép đơn, lên 2 bính và 4 mũi kép đơn. Tiếp theo mình móc một mũi đơn tại dây 4 bính và mình lặp lại cho đến khoảng trống cuối hàng. Đến cuối hàng là dây 4 bính, mình móc vào đây một mũi đơn, mình đâm kim qua lấy lên. Tiếp tục là mình đổi màu cho hàng 21 và hàng 22 nha. Hàng 21 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Ở đầu hàng này mình lặp lại giống hàng 7 nha các bạn. Tại chân của 2 bính này mình móc vào một mũi đơn. Tiếp tục lên 3 bính, tại chân của mũi đơn mình móc vào một mũi kép đơn. Tiếp tục mình lặp lại lên 3 bính, tại khoảng trống 2 bính mình móc vào một mũi đơn. Đó, các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Ở đầu hàng các bạn nhớ giúp mình là mình phải cột 2 sợi len lại với nhau cho nó chắc nha, để tránh tình trạng len nó bị tuột ra. Rồi mình cắt len và mình giấu len nha. Cuối hàng 21 mình còn một khoảng trống của dây bính này các bạn, thì mình vẫn lên 3 bính như bình thường ha. Tại khoảng trống đó mình móc vào một mũi đơn. Thay vì bình thường là mình sẽ lên 3 bính nữa thì bây giờ mình lên một bính thôi. Rồi tại dây bính mình móc vào một mũi kép đơn. Đến hàng 22 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Hàng này mình móc giống hàng 8 á các bạn. Tại mũi đơn đầu tiên mình móc vào một mũi kép đơn. Tiếp tục mình lên một bính, tại khoảng trống mình móc một mũi kép đơn. Rồi lại lên một bính. Tiếp tục tại chân kép đơn mình móc vào một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính, các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng sau khi mình móc xong một mũi kép đơn tại khoảng trống và lên một bính nè các bạn, thì tại dây bính mình móc vào một mũi kép đơn nha. Một là các bạn móc trên dây bính, 2 là mình sẽ móc vào khoảng trống ha, mình móc như thế nào cũng được hết. Sau khi thực hiện 1/2 mũi kép đơn, mình tiếp tục đổi màu cho hàng 23 và hàng 24. Mình lấy len màu khác, mình kéo qua 2 vòng len trên kim. Vậy là mình đã móc xong mũi kép đơn của hàng 22 rồi nha. Đến hàng 23 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Tại chân mũi kép đầu tiên mình sẽ móc vào một mũi kép đơn. Đến khoảng trống của một bính ở hàng dưới nè các bạn, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Mỗi khoảng trống mình cứ móc 2 mũi kép đơn. Giấu len được một đoạn dài rồi thì mình cắt đi ha. Cứ một khoảng trống các bạn móc vào cho mình 2 mũi kép đơn nha, cho đến khoảng trống cuối cùng nha các bạn. Đến cuối hàng mình còn khoảng trống của một bính và khoảng trống dây 3 bính của hàng trước nè các bạn, thì mình sẽ giảm 2 khoảng trống này thành một chân nha. Mình vào một len trên kim, đâm vào khoảng trống thứ nhất, lấy len lên, mình kéo qua 2 vòng đầu tiên. Rồi mình vòng len trên kim, tại chân thứ hai mình lấy len qua, kéo qua 2 vòng đầu tiên. Khi trên kim mình có 3 vòng len, mình kéo qua luôn. Đến hàng 24 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Khoảng trống giữa mũi giảm và 2 mũi kép đơn phía trước, mình sẽ móc vào một mũi kép đơn. Tiếp theo mình lên một bính, cứ cách 2 mũi kép mình có một khoảng trống á các bạn, thì mình sẽ móc vào đây cụm một mũi kép đơn, lên một bính. Tiếp tục cách 2 mũi kép đơn có một khoảng trống, mình cũng lặp lại cụm một mũi kép đơn, lên một bính, và mình làm như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng khoảng trống giữa 2 mũi kép đơn nè các bạn, và dây bính mình sẽ giảm 2 cái này thành một. Ở đây mình lên một bính như bình thường ha. Rồi mình vào một len trên kim, đưa kim vào khoảng trống, lấy len lên, trên kim có 2 vòng len, mình kéo qua 2 vòng. Tiếp tục vào một len trên kim, đưa kim vào dây bính thứ ba, mình lấy len lên, trên kim có 2 vòng len, mình kéo qua 2 vòng. Rồi khúc này mình ngưng ha. Mình tiếp tục đổi màu cho hàng 25 và hàng 26 nữa các bạn. Mình lấy len kéo qua, vậy là mình đã giảm xong 2 chân thành một. Tiếp tục hàng 25 mình lên một bính, xoay lên lại. Tại chân vừa lên bính mình móc vào một mũi đơn. Tiếp tục mình lên 6 bính. Mình bỏ qua mũi kép đầu tiên, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Tiếp theo mình lên 4 bính, mình bỏ qua chân kép đầu tiên, mình cũng móc vào chân mũi kép thứ hai một mũi đơn. Rồi các bạn lặp lại cho mình cụm lên 6 bính, bỏ qua một chân kép, móc vào chân kép tiếp theo một mũi đơn, lên 4 bính, bỏ qua một chân kép, móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng mình có dây 6 bính này các bạn, mình vẫn tiếp tục bỏ qua một chân kép đầu tiên, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn nha.
Đến hàng 26 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống đầu tiên mình móc vào cụm một mũi kép đơn, lên 2 bính, tiếp tục là 4 mũi kép đơn chung chân. Khoảng trống dây 4 bính tiếp theo mình móc vào một mũi đơn. Tiếp theo đến khoảng trống dây 6 bính mình lặp lại cụm 4 mũi kép đơn, lên 2 bính và 4 mũi kép đơn. Đến dây 4 bính mình móc vào một mũi đơn các bạn nhé. Mình lặp lại cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng tại dây 6 bính, cụm đầu tiên mình sẽ móc vào 4 mũi kép đơn. Tiếp tục lên 2 bính, tại chân đó mình móc vào một mũi kép đơn. Mình không biết có nên móc thêm một mũi kép vào khoảng trống này hay không, hay là móc mũi kép vào chân kế bên đây. Nhưng theo mình nghĩ ở đầu hàng sau khi lên bính, mình chỉ móc vào chân khoảng trống một mũi kép đơn, sau đó lên 2 bính, thì cuối hàng mình cũng chỉ móc tới mũi kép đơn thôi. Còn mũi kép đơn còn lại mình sẽ móc vào chân tiếp theo cho giống đầu hàng ha. Cái này là cách của mình nha các bạn. Còn bạn nào mà mình nhìn ra là móc vào khoảng trống thì các bạn cứ móc vào khoảng trống nha. Sau khi được 1/2 mũi kép đơn, mình bắt đầu đổi màu cho hàng 27 và hàng 28. Mình lấy len kéo qua, vậy là mình đã xong mũi kép đơn cho hàng 26. Hàng 27 mình lên 2 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống đầu tiên mình móc vào một mũi đơn, tiếp tục lên 3 bính. Mình móc một mũi kép đơn tại chân mũi đơn. Tiếp tục lên 3 bính, tại khoảng trống dây 2 bính phía dưới mình móc vào một mũi đơn. Ở hàng này mình có cụm lên 3 bính, một mũi kép đơn tại chân mũi đơn, tiếp tục lên 3 bính, một mũi đơn tại khoảng trống của dây 2 bính ở phía dưới. Đến cuối hàng mình còn một khoảng trống và dây bính, mình sẽ giảm hai cái đó thành một chân nha các bạn. Ở đây mình lên 3 bính như bình thường nè. Tại khoảng trống và dây bính mình sẽ giảm hai chân thành một. Trong check hình có ký hiệu là chữ V úp ngược thì mình sẽ giảm hai chân này bằng mũi đơn nha. Mình đâm kim qua lấy len tại chân đầu tiên, tiếp tục tại dây bính lấy len qua. Trên kia mình có 3 vòng len, mình kéo qua 3 vòng. Đến hàng 28 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Mình bỏ khoảng trống đầu tiên, mình móc vào chân mũi kép một mũi kép đơn. Sau đó mình lên một bính, vào khoảng trống một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính, tại mũi đơn mình móc vào một mũi kép đơn. Các bạn lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng mình còn khoảng trống dây bính này các bạn, thì mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Chỗ này mình vẫn lên một bính nha các bạn. Rồi mình móc một mũi kép đơn vào khoảng trống. Tiếp theo một mũi kép đơn tại dây bính, chỗ này mình không lên một bính nữa nha. Được 1/2 mũi kép đơn, mình bắt đầu đổi màu cho hàng 29 và hàng 30. Đến hàng 29 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Hàng này thì dễ rồi các bạn. Cứ khoảng trống của dây một bính ở phía dưới mình sẽ móc vào 2 mũi kép đơn chung chân. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng ha. Các bạn cứ nhớ giúp mình, chỗ nào mình giấu len được thì mình giấu đi, còn không giấu len được thì ở đầu hàng thì mình cột 2 sợi len lại cho chặt nha các bạn, sau đó mình mới cắt len nhé. Ở khoảng trống cuối mình móc vào một mũi kép đơn. Mình thấy ở trong check hình là mình móc vào một mũi kép đơn nè, rồi dây bính mình móc một mũi kép đơn. Nhưng bạn nào thích thì mình móc vào đây 2 mũi kép đơn chung chân cũng được nha. Mình thấy móc vào 2 mũi kép đơn chung chân nó sẽ đẹp hơn các bạn. Đến hàng 30 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Hàng này mình làm giống hàng màu vàng 28 ở phía dưới các bạn. Tức là mình sẽ móc một mũi kép đơn tại khoảng trống, lên một bính, một mũi kép đơn khoảng trống tiếp theo, lên một bính. Mình cứ lặp lại cụm như vậy cho đến cuối hàng. Sau khi móc xong một mũi kép đơn tại khoảng trống cuối, mình tiếp tục lên một bính. Tại khoảng trống phía dưới dây bính mình móc vào một mũi kép đơn. Được 1/2 mũi kép đơn, mình bắt đầu đổi màu cho hàng 31. Mình lên 3 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống một bính đầu tiên mình móc vào một mũi kép. Các khoảng trống tiếp theo, mỗi khoảng trống mình móc 2 mũi kép đơn chung chân và mình móc như vậy cho đến khoảng trống cuối cùng luôn nha. Đến hàng 32 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Hàng này mình móc giống như hàng 30 nha các bạn. Tại khoảng trống mình móc một mũi kép đơn, lên một bính, tiếp tục khoảng trống thứ hai một mũi kép đơn, lên một bính. Mình cứ lặp lại cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng mình lên một bính, tại dây bính mình móc vào một mũi kép đơn. Được 1/2 mũi kép đơn, mình đổi màu cho hàng 33. Mình lên một bính, xoay lên lại. Tại chân vừa lên bính mình móc vào một mũi đơn. Tiếp theo mình lên 4 bính. Mình bỏ qua chân kép đầu tiên, mình móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Rồi mình lặp lại nha các bạn. Tiếp tục là mình lên 4 bính nè. Hàng này là mình lên 4 bính thôi ha, không có còn 6 bính nữa. Mình bỏ qua chân đầu tiên, móc vào chân kép thứ hai một mũi đơn. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng mình bỏ qua chân kép đầu tiên, mình móc vào dây bính kế bên một mũi đơn. Đến hàng 34 mình lên 3 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống đầu tiên mình móc vào cụm một mũi kép đơn, lên 2 bính và 4 mũi kép đơn.
Đến khoảng trống dây bính thứ hai mình móc vào một mũi đơn. Khoảng trống dây bính thứ ba mình móc cụm 4 mũi kép đơn, 2 bính và 4 mũi kép đơn trung chân. Vì mình móc theo số đo cơ thể nên chỗ này nó sẽ khác so với trác nha các bạn. Khoảng trống dây bính tiếp theo mình móc vào một mũi đơn. Khoảng trống cuối cùng mình móc vào cụm 4 mũi kép đơn, lên 2 bính và một mũi kép đơn. Chân cuối cùng mình móc vào một mũi kép đơn. Được 1/2 mũi kép đơn mình bắt đầu đổi màu cho hàng 35, mình lên 2 bính, xoay lên lại. Tại khoảng trống dây 2 bính mình móc vào một mũi đơn, mình lên 3 bính. Tại mũi đơn ở phía dưới mình móc vào một mũi kép đơn, tiếp tục lên 3 bính. Mình lặp lại, tại khoảng trống dây 2 bính mình móc vào một mũi đơn, rồi mình lên 3 bính, các bạn cứ lặp lại như vậy nhé. Tại mũi đơn ở phía dưới mình móc vào một mũi kép đơn, tiếp tục mình lên 3 bính. Tại khoảng trống 2 bính cuối cùng mình móc vào một mũi đơn, lên 1 bính. Tại dây bính mình móc vào một mũi đơn. Đến hàng 36 mình lên 4 bính, xoay lên lại. Tại chân mũi đơn mình móc vào một mũi kép, lên 1 bính. Mình lặp lại cụm một mũi kép lên 1 bính tại khoảng trống, tại chân mũi kép, rồi tại khoảng trống, tại mũi đơn, tại khoảng trống, tại chân mũi kép, tại khoảng trống. Đó, mình cứ lặp lại như vậy nhé. Đôi khi mình móc đến khoảng trống cuối các bạn. Ở đây là dây 2 bính nè, mình móc vào đây một mũi kép đơn nha. Được 1/2 mũi kép đơn mình bắt đầu đổi màu cho hàng 37 và hàng 38. Hàng 37 mình lặp lại giống hàng 31, hàng 38 mình móc giống hàng 30. Cuối hàng 38 mình tiếp tục đổi màu cho hàng 39 và hàng 40. Hàng 39 mình lặp lại giống hàng 37, hàng 40 mình móc giống hàng 38 nha. Đến cuối hàng 40 mình đổi màu thêm một lần nữa là màu trắng nha các bạn. Để hàng này mình sẽ viền lại mặt áo, mình lên 1 bính. Tại đây các bạn xác định cho mình mặt nào là mặt phải thì mình sẽ móc theo cái hướng mặt phải ha. Ví dụ đây mình làm đây mặt phải này thì mình móc xuống cái thân luôn. Còn nếu mà đây là mặt trái thì mình sẽ xoay ngược lên lại nha. Viền cái này cũng dễ các bạn. Tại thân mũi kép mình sẽ móc vào 2 mũi đơn. Đến thân dây bính mình cũng móc vào 2 mũi đơn. Các bạn cứ lặp lại giúp mình nha. Dây bao nhiêu bính thì mình sẽ móc vào bấy nhiêu mũi đơn. Đến thân kép thì mình móc vào 2 mũi đơn. Ở đây mình giấu sợi len màu xanh được một đoạn rồi các bạn, thì mình cắt đi nha. Rồi tiếp tục những cái chân tiếp theo mình đều viền như vậy. Các bạn cứ canh chỉnh làm sao cho đừng có thưa quá cũng đừng có sát quá nha. Rồi mình cứ viền như vậy cho đến hết mặt áo luôn nha các bạn. Đến cuối hàng mình sẽ móc mũi trượt tại chân mũi đơn đầu tiên. Mình lấy len qua, rồi lấy cái vòng len đó kéo qua vòng len trên kim. Rồi mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len đi. Vậy là mình đã móc xong một mặt áo ở phía trước. Các bạn móc tương tự như vậy cho mặt áo còn lại luôn nha. Cái này là mình đang móc theo trác ở bên tay trái nè. Bạn nào muốn móc theo trác thì mình móc theo trác bên tay phải nữa nha.